sống ước ao muốn mong mọi thứ, chết một đồng một chữ không mang. Thế gian cái sướng cái nghèo, cái danh cái lợi là điều trong mơ. Sống những phút giờ thoải mái, kiếp con người được lãi thế thôi. Bao nhiêu những phút vui cười cũng là phần thưởng mà trời ban cho. Sống những lúc buồn lo ngày tháng, kiếp nhọc nhằn tối sáng hôm mai. Nhịn ăn nhịn mặc nhịn chơi, ôi thôi cuộc sống phí hoài biết bao. Bởi cái chết ai nào có thoát, số mệnh trời định đoạt ai hay. Được vui tao biết hôm nay, vì đời những cái rủi may bất thường. Phúc với họa đôi đường ai biết, tạo điều vui tiêu diệt ngàn sầu. Đừng nên mong quá sang giàu, tháng ngày mà biết đau đầu khổ thân. Cho nhọc xác để rồi cũng chết, lãi ở đời là biết sống vui. Nghèo mà lòng dạ thảnh thơi còn hơn giàu có suốt đời lo toan. Một khi nhắm mắt xuôi tay, bạc vàng châu báu trả rồi tay không. Nghĩ kiếp người mà lòng ngao ngán, để tuổi già mới chán mới ghê. Chữ rằng sống gửi thác về, đời là chữ tạm thay mê làm gì. Có đồng nào tiêu đi đừng tiếc, sống bao lâu keo kiệt làm gì. Chết rằng cũng chả mang đi, thì sao lúc sống chi ly từng hào. Cõi trần còn bao người dại, quá kiệt kêu làm hại cho thân. Cái lãi sống ở dương trần là được thoải mái của thân tháng ngày. Ta được sống hôm nay sẽ hưởng, đó thật là phần thưởng trời cho. Cuộc đời sống chỉ bô bô, quanh năm nhọc xác chỉ lo làm giàu. Số mệnh mong cầu chẳng được, đã mới ai mong ước mà thành. Biết người hai chữ tử sinh, sang hèn đến cả nhục vinh số trời. Số sống là người sáng suốt, sống kiệt kêu là rốt là ngu. Một cơn gió thổi hù hù là ta nát hết ngàn thu phối vàng. Đấy, có đem được cái gì đâu. Sinh không, tử lại còn không, đem cái gì Phật lại đấy.